Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn có biết cách chiên cơm này chưa? Đổ trực tiếp lòng đỏ trứng vào cơm trắng rồi trộn lên. Tuy nhiên không chỉ có vậy đâu nha. Còn thêm vài bí quyết nhỏ nữa mình sẽ chia sẻ rõ ràng qua video này để thành phẩm cơm chiên Dương Châu mềm thơm, tơi xốp từng hạt mà không bao giờ vón cục. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước khi chiên cơm mình sẽ chuẩn bị phần nguyên liệu để chiên cùng cơm nhé. Lạp xưởng thì mình cắt nhỏ thành hình hạt lựu, cắt đều nhau để dễ ăn và đẹp mắt hơn nha các bạn. Dùng lạp xưởng mai quế lộ cho thơm ha. Xúc xích các bạn cũng cắt nhỏ hạt lựu luôn. Bạn nào không thích ăn xúc xích thì mình có thể thay thế bằng thịt xá xíu ha. Cà rốt thì mình cũng cắt hạt lựu luôn nè. Dùng khoảng 100 g nha. Hành tím và tỏi thì mình băm nhuyễn để qua một bên. Lát mình xào ha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Dùng 3 quả trứng gà để chiên cơm được ngon và đẹp nha. Mình tách riêng lòng đỏ và lòng trắng trứng ra ha. Cho vào lòng đỏ nửa muỗng cà phê hạt nêm. Còn tô lòng trắng thì mình cho nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1 muỗng canh nước đánh tan. Cơm để chiên thì mình sử dụng cơm bình thường hay nấu ở nhà. Mình múc ra tô để nguội, hoặc các bạn dùng cơm nguội cũng được. Bây giờ mình cho vào tô hết chỗ lòng đỏ này nha. Thêm vào 1 muỗng canh rưỡi dầu màu điều. Sau đó trộn đều lên cho màu áo hết vào chỗ cơm. Để chiên cơm được giòn như ở một số nhà hàng bán thì mình sử dụng cơm nguội còn dư phơi khô đem chiên phồng lên nha các bạn. Đợi dầu nóng già rồi mình bỏ cơm vào chiên nè. Cơm phồng lên thì mình đảo sơ rồi vớt ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình đi chiên cơm. Mình dùng chảo to sâu lòng để dễ trộn ha. Cho vào chảo một ít dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho 1 phần hành tỏi băm vào phi thơm. Sau đó thì mình cho tôm vào. Xào cho săn. Và mình nêm vào 1/4 muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê tiêu. Xào cho chín với lửa vừa. Rồi đổ tạm ra đĩa ha. Mình dùng lại cái chảo này luôn. Cho hết lạp xưởng, xúc xích và cà rốt vào. Xào chín nha các bạn. Cuối cùng mình cho đầu cô ve vào. Tiếp tục mình dùng lại chảo này và thêm một ít dầu nữa. Dầu nóng thì mình cho hết chỗ hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Rồi mình cho cơm vào chiên với lửa vừa. Đảo đều tay cho các hạt cơm chín đều và tơi ra ha. Trứng chín là hạt cơm nó tơi ra liền à các bạn.
Bây giờ mình nhanh tay cho hết cái chỗ lòng trắng vào luôn. Đảo đều đến khi phần trứng chín hết ha. Nêm thêm vào 2 muỗng cà phê hạt nêm nữa, mình trộn đều lên. Tùy theo khẩu vị gia đình, mình có thể nêm nhạt hơn để khi ăn mình rưới thêm nước tương nha các bạn. Sau đó thì mình cho hết cái phần rau củ và lạp xưởng đã xào lúc nãy vào, trộn đều lên khoảng 2 phút nữa. Xong rồi, mình tắt bếp và cho một phần cơm chiên giòn và tôm vào, đảo đều lên. Rắc một chút tiêu và dọn ra đĩa thưởng thức thôi. Trang trí thêm vài lát dưa leo ăn kèm nữa. Món cơm chiên Dương Châu đã hoàn thành rồi đấy các bạn. Hấp dẫn quá phải không nè? Nhìn là muốn ăn liền luôn á. Cơm vàng, áo điều trứng rất thơm và đặc biệt là hạt cơm tơi xốp từng hạt rất mềm không hề bị khô. Ăn kèm với bát canh súp nữa sẽ rất hợp. Các bạn cùng vào bếp làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.